Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ tin nha. Tôi chưa bao giờ tin bất cứ điều gì về ngày tận thế. Cho đến khi trở lại trường vào cuối tuần, thấy tàu cao tốc đột ngột ngừng hoạt động. Các ga cao tốc bị chặn. Tôi mới nhận ra có gì đó không ổn. Chuyện gì vậy? Không biết, chắc là có người cãi nhau rồi. Chưa nói hết, bỗng có mấy tiếng hét chói tai. Không biết tại sao, trong lòng tôi có một dự cảm không lành. Tiếng ồn ngày càng lớn. Rất nhiều người đổ dồn về khu vực nối giữa các toa hóng chuyện. Chúng ta cũng đi xem. Tôi lắc đầu, đang muốn nói gì đó, thì đột nhiên bị Triệu Kỳ ngắt lời. Đợi đã, Triệu Kỳ nhỏ giọng, lấy một cái tai nghe của cậu ấy và nhét cho tôi. Mở lại đoạn ghi âm vừa nghe được. Trời má, khoang này của chúng tôi có người phát đơn rồi. Người này từ khi lên tàu cứ ho liên tục. Nói muốn nôn, vừa nói xong thì nôn khắp sàn. Nhân viên tàu mang nước nóng đến, cuối cùng cũng ổn định được anh ta. Người này đột nhiên lại đứng lên nói mình lạnh. Còn chưa đi được 2 bước, liền ngã xuống đất và bắt đầu co giật. Ôi, trời má. Người này bò trên sàn, đột nhiên bò lên chân một hành khách, cắn một miếng vào chân người đó. Tôi tháo tai nghe ra, lại nhìn lên. Đám đông tắc nghẽn ở đầu nối tàu. Một ý nghĩ vô lý hiện lên trong đầu tôi. Sao tôi cứ cảm thấy có gì đó không ổn chứ? Cậu hỏi cậu ấy xem tình hình hiện giờ thế nào rồi. Tôi hỏi rồi, cậu ấy chưa trả lời tôi. Trong lúc nói chuyện thì tàu cao tốc đã vào trạm rồi. Tôi rất hoang mang, lại nhìn lên. Đầu nối tàu đầy người. Tiếng khóc của trẻ con, tiếng của người lớn hòa lẫn vào nhau ồn ào khắp khoang tàu. Không biết vì sao tôi lại căng thẳng hơn. Tôi muốn tìm người để nói chuyện, lấy điện thoại ra và xem qua danh bạ, nhưng không có ai để nói chuyện. Trong đời thực, ngày càng ít người muốn dành thời gian lắng nghe suy nghĩ của bạn, nhưng trên FBB Zone thật dễ dàng để gặp một người thực sự hiểu bạn, bởi vì Zone sẽ kiểm tra dựa trên kiểm tra tính cách và những gì bạn giúp bạn tìm thấy người có kết nối linh hồn và có chung chủ đề quan tâm. Họ sẽ hiểu bạn hơn, cho nên cũng hợp nói chuyện với bạn. Mỗi khi bạn gửi tin nhắn, cũng có thể nhận được rất nhiều câu trả lời ấm áp. Nếu bạn muốn gặp một người hiểu bạn, thì lên Zone đi. Tôi giơ tay che trái tim đang đập. Trong đầu chỉ có một ý nghĩ duy nhất, tôi muốn xuống tàu, nhưng chặng tiếp theo mới là của chúng ta. Cậu ấy im lặng một lát, rõ ràng cũng nghĩ đến gì đó. Được, xuống tàu trước. Người đông. Vali của tôi và Triệu Kỳ ở trên khoang chứa đồ không lấy xuống được. Đã thử nhiều lần nhưng không thành công. Tàu cao tốc dừng ở trạm này rất nhanh. Thấy cửa tàu sắt đóng. Xuống tàu trước, kệ vali đi. Nhấc mấy cái túi và túi máy tính trên ghế lên. Tôi và Triệu Kỳ quay đầu lại, đi ngược lại với đám đông, lao về phía lối ra. Kịp bước xuống trước khi cửa đóng mấy giây, tôi và Triệu Kỳ cuối cùng cũng ra được khỏi tàu. Chiếc tàu phía sau đã khởi động lại. Khi tàu chuyển động, cuối cùng tôi cũng thấy rõ lý do có tiếng la hét. Ồn ào ở khoang đầu, một người đàn ông đang xà vào lòng của một nhân viên tàu, cắn đơn cuồng. Mặt của nhân viên tàu sắp mất dạng rồi. Cảnh tượng qua cửa sổ tàu lướt qua, nhưng máu toàn thân tôi gần như đông cả lại. Cái gì đây? Xác sống. Đi trước đã, rời khỏi đây. Triệu Kỳ và tôi kéo mấy kiện hành lý còn lại xuống sân ga, đi về hướng lối ra. Ở đây rất đông người, hành lý của tôi và Triệu Kỳ ít nên đi nhanh hơn chút, vô tình chen lên hàng đầu của đám đông. Đứng bên cạnh tôi là một người đàn ông trẻ mặc vest. Anh ta cầm điện thoại, vẻ mặt lo lắng, đang nói gì đó với đầu dây bên kia. Xung quanh quá ồn ào, tôi chỉ mơ hồ nghe thấy mấy chữ, có người bị thương trên tàu. Ngừng tàu, phong tỏa thành phố. Sách sống thật sự bùng nổ rồi, nó xuất hiện trên chuyến tàu cao tốc mà tôi đang đi. Đó là khoảnh khắc tôi nhận ra, ngày tận thế có thể thực sự đã đến. Lúc này cảnh sát đã kéo dây. Phong tỏa lối ra rồi, đi bên này. Triệu Kỳ đột nhiên kéo tôi đến quầy vé. Mọi người đều bị cảnh sát chú ý. Chỉ có một số ít người phát hiện chỗ này còn có thể đi được. Lúc sắp đến tôi kiểm tra vé, đột nhiên có tiếng còi vang lên phía sau, mọi người đứng yên tại chỗ. Lúc này tôi đã quét xong thẻ căn cước, liền bước vội ra ngoài. Lúc sau, tiếng phàn nàn của mọi người trộn lẫn với tiếng còi chói tai. Tôi kéo Triệu Kỳ đi càng nhanh, không dám quay đầu lại. Bình thường bên ngoài lối ra đều là tài xế gạ gẫm khách hàng, nhưng hôm nay không có ai. Ngay cả cửa hàng bên đường cũng kéo cửa cuốn xuống. Vừa ra khỏi nhà ga, cách ngã tư không xa đầy xe cảnh sát và xe cứu thương vây xung quanh nhà ga. Bên ngoài nhà ga cũng giăng dây phong tỏa. Nhà ga bị phong tỏa rồi, chúng ta phải làm gì bây giờ? Về trường đi. Tôi vừa hỏi lớp trưởng, bên trường vẫn chưa có chuyện gì, tạm thời chắc vẫn an toàn. Được, chúng ta đã quen với trường.
Ngay cả khi có chuyện gì xảy ra, cũng có nơi để trốn. Sau đó tôi gửi tin nhắn cho bạn cùng phòng Tiểu Đào, bảo cậu ấy tích trữ đồ ở ký túc xá chờ chúng tôi. Tôi và Triệu Kỳ đứng bên đường hơn 10 phút, không đợi được chiếc xe trống nào. Ngay khi chúng tôi đang phiền não, thì có một chiếc xe đen đỗ bên cạnh chúng tôi. Cô gái, có đi không? Bây giờ không dễ bắt taxi đâu. Cửa sổ xe hạ xuống, ghế phụ có một cô gái trông như học sinh ngồi. Tôi và Triệu Kỳ do dự vài giây, vẫn quyết định lên xe. Cũng không biết tối nay đã xảy ra chuyện gì. Chặn mấy con đường rồi, tôi chuẩn bị xong đơn các cô sẽ về nhà. Tôi không có tâm trạng để trả lời anh ta. Tiểu Đào nói cậu ấy đang mua đồ ở siêu thị trong trường, đã mua được rất nhiều thứ. Bên ngoài cửa sổ xe liên tục có tiếng chuông báo động, sự hoảng loạn bao trùm cả thành phố. Khi đến cổng trường, cũng đã gần 11 giờ rồi. Khi tôi ra khỏi xe và đóng cửa, lại thấy nữ sinh ngồi ghế phụ đó có gì đó không ổn. Còn chưa đợi tôi nhắc nhở, tài xế đã lái xe đi rồi. Trong trường gần như không có lấy một bóng người. Tôi cẩn thận bước nhanh hơn. Chưa mất một lúc đã đến tầng dưới ký túc xá. Tôi và Triệu Kỳ cẩn thận bước đến trước cửa phòng ký túc xá, lấy chìa khóa ra mở cửa. Dạ chắc tôi rồi. Mau vào đi, đóng cửa lại, là giọng của Tiểu Đào. Sao không bật đèn? Hôm nay về trường 11 giờ 30 là tắt đèn rồi. Lúc nãy tôi đi mua đồ. Nghe được một đám người nói, viện cạnh trường chúng ta hình như có một vài bệnh nhân từ nhà ga. Có vài người đều đã chốt rồi. Sau khi đến bệnh viện bỗng đột nhiên sống lại và bắt đầu cắn, giống như sách sống trong tivi. Tin tức truyền đi nhanh, mọi người trong trường đều đến siêu thị mua đồ. May là bộ phường nhắc tôi đi mua đồ trước. Nếu không một cái xúc xích giam bông tôi cũng không lấy được. Tôi quay đầu nhìn những thứ trên mặt đất. Mì ăn liền, bánh mì, giam bông, bánh quy, từng túi thực phẩm tiện lợi chất đầy. Ngoài ra còn có 4 thùng nước khoáng và nước đóng chai. Đồ rất nhiều, đủ cho ba chúng tôi sống trong một thời gian. Thu dọn xong, cũng gần 2 giờ rồi. Tôi cứ nằm trên giường như vậy, mơ hồ ngủ thiếp đi. Lúc mở mắt ra lần nữa trời còn chưa sáng. Tôi mở điện thoại ra xem, 6 giờ 15. Đột nhiên bên ngoài có một tiếng động lớn. Tôi kinh ngạc mở to mắt nhìn, ngồi bật dậy. Xe tông vào bồn hoa rồi, đấm chắc người rồi. Nhìn theo hướng mà hai người họ đang chỉ, tôi mới phát hiện ra có mấy chiếc xe dừng trên bãi đất trống ở tầng dưới ký túc xá, tông vào nhau. Khói trắng bốc ra từ phía trước xe. Bên cạnh đầu xe có mấy người. Không ngờ mấy người đó lại vặn vẹo đứng lên, chạy về phía xe. Giây tiếp theo, tiếng hét vang lên khắp khuôn viên trường. Xét sống bùng phát, ngày tận thế đến. Tôi và bạn cùng phòng tích trữ đồ, sống sót trong ký túc xá trường. Nhưng hôm nay lại xảy ra chuyện ngoài ý muốn. Bên dưới, tiếng hét kéo dài rất lâu. Tôi kéo rèm cửa lại, không dám nhìn nữa. Đột nhiên Tiểu Đào thấp giọng kêu lên. Trời má, sao lại mất điện rồi? Buổi tối ký túc xá tắt đèn, sáng nay cũng không mở điện. Không lẽ quản lý ký túc? Tôi và Triệu Kỳ không tiếp lời cậu ấy, nhưng trong lòng đều hiểu. Rất có thể quản lý ký túc đã xảy ra chuyện không may rồi. Lần này toang rồi, ký túc xá mất điện. Chúng ta không thể sạc điện thoại. Như vậy, chúng ta sẽ không nhận được tin tức cứu hộ và thông báo lánh nạn nữa. Làm sao đây? Đừng gấp. Thật sự không được, chúng ta tự tìm cách xuống tầng 1 mở. Bạn cùng phòng của cậu thực sự cho chúng tôi vào sao? Cậu yên tâm, cậu ấy rất dễ nói chuyện. Hơn nữa chúng ta nhiều người, chỉ cần cậu ấy mở cửa, còn sợ cậu ấy không nghe à? Mấy người này vừa đi không xa, phía cầu thang đột nhiên có tiếng gầm rú. Là Sách Sống. Mấy người kia rõ ràng đã nhìn thấy Sách Sống cách đó không xa. Giây tiếp theo, tiếng chạy lộn xộn vang lên. Tiếng chạy hút sự chú ý của Sách Sống. Sách Sống phấn khích, gào thét nhanh chóng lao xuống hành lang. Đột nhiên, phía cầu thang lại có tiếng chó sủa. Sách Sống bị tiếng chó sủa thu hút. Lúc nhận ra, những người đó đã biến mất. Con chó này cũng thông minh, thấy Sách Sống quay đầu lại tìm mình, liền cúp đuôi chạy mất. Là con chó vàng ở trường chúng ta. Con chó này đã cứu mạng họ. Thời gian không có điện thoại trôi qua nhanh chóng. Tôi đã phân loại hàng xong rồi, dán mấy lớp giấy ở khe cửa. Thiên tài ngoài cửa sổ là một màn đen tối tăm. Tôi kéo rèm cửa cho sáng. Dưới tầng chỉ có 1-2 Sách Sống đang ở nguyên tại chỗ. Tôi trốn bên cửa sổ quan sát tập tính của Sách Sống dưới tầng. Ngay lúc này, hình như có thứ gì đó rơi xuống ngoài cửa sổ. Tim tôi đập thình thịch, dựa vào cửa sổ và nhìn xuống. Dưới ánh trăng mờ, tôi thấy một nữ sinh nằm trên mặt đất với tay chân vặn vẹo. Tiếng rơi đã thu hút Sách Sống cách đó không xa. Nó gầm gừ lao đến bên cạnh nữ sinh. Thậm chí nữ sinh còn không có cơ hội hét lên.
liền bị sét sống ăn. Có người nhảy lầu rồi. Tôi nhìn theo hướng phát ra âm thanh. Ở cửa sổ tầng 4, có một cái đầu màu đỏ. Tôi chưa kịp nhìn đã thụt lại. Nam sinh tóc đỏ chính là một trong những người được chủ trò cứu hôm nay. Nữ sinh bị ném xuống tầng, có thể là bạn cùng phòng trong nhóm người này. Bản tính độc ác của con người thể hiện đầy đủ nhất vào lúc này. Tôi nằm trên giường, ngẩn người nhìn tấm giường gỗ trên đầu. Lần đầu tiên cảm thấy con người còn đáng sợ hơn cả xác sống. Lúc này ngoài cửa có mấy tiếng động nhỏ. Tôi lặng lẽ đứng dậy, bò xuống khe cửa nhìn ra ngoài. Là con chó vàng. Dường như nó biết bây giờ không thể phát ra tiếng động lớn. Chỉ đáng thương. Ngồi trước cửa phòng vẫy đuôi. Tôi lấy bánh mì đến bữa sáng ngày thứ 2 của chia tôi, ra một nửa nhỏ, ném mạnh vào giữa hành lang. Con chó nghe thấy tiếng động, chạy đến lấy bánh mì rồi hí hửng chạy đi. Tôi đi đến cửa sổ và quan sát bên ngoài. Nhìn ra thấy khắp nơi đều là xác sống. Sau những gì đã xảy ra trong 2 ngày này, chúng tôi nhận ra rằng chúng tôi phải cảnh giác vào cuối ngày. Quyết định để ít nhất một người trực mỗi đêm. Tối nay, người đầu tiên được xếp trực là tôi. Sau khi kiểm tra cửa sổ và rèm cửa, tôi kéo ghế ngồi xuống cạnh cửa. Không biết tại sao, từ tối nay tôi bắt đầu rất hoang mang. Triệu Kỳ và Tiểu Đào đã ngủ say rồi. Tôi giơ tay nhìn đồng hồ. Lấy nước để bên cạnh ra uống một ngụm cho tỉnh táo. Đột nhiên, tôi nghe thấy tiếng gõ cửa. Tôi nín thở. Bây giờ là hơn 4 giờ sáng rồi. Ai sẽ gõ cửa ở hành lang vào giờ này? Tôi rón rén ghé sát vào mắt mèo và nhìn ra ngoài. Ngoài cửa có một nữ sinh mặt đầy máu, ánh mắt thất thần. Cô ấy nhỏ giọng, cứu tôi với. Cầu xin các cậu cứu tôi với. Xác sống bùng phát, tận thế đến. Tôi và bạn cùng phòng tích trữ đồ dùng, sống trong ký túc xá của trường. Nhưng hôm nay lại xảy ra chuyện ngoài ý muốn. Cứu tôi với. Nếu bây giờ là trước tận thế, chắc chắn tôi sẽ mở cửa giúp cậu ấy. Nhưng bây giờ tôi không thể đánh cược mạng sống của mình. Tôi bò xuống sàn, nhìn ra qua khe cửa. Chẳng lẽ còn có người khác đang trốn ở nơi mắt mèo không thể nhìn thấy? Chờ cơ hội hành động, tôi quyết định không trả lời. Người bên ngoài cửa gõ rất lâu, không thấy động tĩnh gì, thì thầm trời vài câu. Không có động tĩnh. Tôi thở dài. Đột nhiên cảm thấy có gì đó không ổn. Bên ngoài yên tĩnh quá. Ngay cả tiếng bước chân rời đi cũng không có. Tôi đứng im tại chỗ không dám cử động. Quả nhiên chưa được vài phút, ngoài cửa lại có mấy tiếng động rất nhỏ. Không có tiếng gì, phòng ký túc này không có người. Sao không cần đến đây nữa? Lãng phí thời gian, đi tiếp thôi. Ngoài cửa có tiếng bước chân hỗn loạn vang lên. Họ đã đi sang phòng bên cạnh. Có tiếng động từ phòng ký túc xá bên cạnh. Ai thế? Tôi cẩn thận nghe ngóng. Không lâu, bên ngoài có tiếng cửa bị kéo ra. Có tiếng nữ sinh hét lên ngắn ngủi. Rồi cánh cửa bị đóng lại. Không còn âm thanh nào nữa. Sáng hôm sau, tôi đã nói với họ chuyện tối qua. Nói cách khác, đám người đó đang ở cùng tầng với chúng ta. Có thể, nhưng tối qua họ ở ngoài cửa lâu thế. Ầm ĩ như vậy cũng không gặp phải xác sống. Nghĩa là trong tòa nhà không có nhiều xác sống. Ít nhất thì tối qua tòa nhà chỗ chúng ta không có. Nếu là như vậy, vậy chúng ta có thể xuống tầng 1 bật cầu reo. Hôm nay đã là ngày thứ 6, chúng tôi trốn trong ký túc xá rồi. Mấy ngày nay cũng không thấy con chó nhỏ lông vàng kia nữa. Trong thời gian này có rất nhiều sinh viên muốn rời khỏi ký túc xá, nhưng đến cửa tòa ký túc chưa ra được. Đã bị đám xác sống ở dưới ăn thịt rồi. Nước máy trong phòng tắm ít hơn trước rất nhiều. Có lẽ một ngày nào đó sẽ hoàn toàn hết nước. Thức ăn còn lại cũng chỉ đủ để chúng tôi kiên trì thêm 2-3 ngày. Tối nay chúng ta phải hành động thôi. Tôi xé tờ giấy ở khe cửa, nhìn lướt qua, không phát hiện có dấu vết nào của xác sống. Trên sàn đầy chất lỏng màu nâu đỏ. Cố nén cơn buồn nôn, cuối cùng chúng tôi cũng đến được cầu thang. Sau khi xác nhận dưới tầng không có âm thanh gì lạ, chúng tôi mới xuống tầng, đi đến góc cầu thang tầng 1. Triệu Kỳ đột nhiên giơ tay ngăn chúng tôi lại. Cậu ấy ra hiệu cho chúng tôi men theo tường. Tôi hơi khó hiểu. Khi đến chỗ Triệu Kỳ, tôi liếc nhìn một cái. Một cô gái tóc ngắn gầy gò đang lặng lẽ nằm ở hành lang, không thấy phần thân dưới của cậu ấy. Tôi nhắm mắt lại, không dám nhìn cậu ấy nữa. Phòng quản lý và phòng điện ở cùng một gian. Tôi bảo hai người họ quan sát tình hình hai bên hành lang, tự mình đến trước cửa phòng chuẩn bị mở cửa. Chuyến này đi suôn sẻ có chút không thật lắm. Tôi kéo cửa, cánh cửa không nhúc nhích. Bị khóa rồi, chỉ có thể vào bằng đường cửa sổ thôi. Ba chúng tôi lần lượt chui qua, nhanh chóng nhìn thấy cầu reo điện ở góc tường.
Gạt công tắc điện xuống là chúng tôi có thể liên lạc với bên ngoài rồi. Trong nháy mắt, căn phòng bật sáng. Tôi che mắt, phải mất một lúc mới quen với ánh sáng chói mắt này. Tôi bỏ tay xuống, đang định quay đầu nói với hai người bọn họ. Vừa mở mắt ra, lại đột nhiên đối mặt với một khuôn mặt thối rữa. Là Di quản lý ký túc. Xét sống bùng phát, ngày tận thế đến, tôi và bạn cùng phòng tích trữ đồ, sống sót trong ký túc xá của trường. May mà nhanh tay trước một bước, tôi giơ tay đẩy dì ấy ra. Mau đi thôi, ra khỏi cửa. Chúng tôi nhanh chóng ra khỏi phòng, đóng cửa lại. Nhưng lại nhìn thấy bên ngoài cổng ký túc xá, Sách Sống đã vây kín. Dường như họ đã chú ý đến ánh sáng trong tòa nhà nên đều đập mạnh vào cửa. Mau chạy đi, chúng tôi vội vàng chạy lên tầng. Vừa chạy ra ngoài chưa xa, liền nghe thấy tiếng choang sau lưng, tiếng cửa kính vỡ, một lượng lớn Sách Sống tràn vào. Chúng tôi không dám dừng lại. Khi tôi thở hổn hển leo lên bậc thang cuối cùng của tầng 3, phổi tôi như sắp nổ tung. May mắn thay, phòng ở ngay trước mắt, đẩy cửa vào và khóa lại. May mà chạy nhanh, chỉ có vài Sách Sống theo lên. May là phòng ký túc cho chúng tôi lắp cửa chống trộm, nếu không em là không ngăn được bọn họ. Điện thoại đã quá lâu không mở máy, từng thông báo tin nhắn nhảy ra. Thảm họa Sách Sống này nghiêm trọng hơn chúng tôi nghĩ nhiều lần. Chúng tôi đã trốn trong ký túc xá gần 20 ngày rồi. Nước máy trong phòng tắm cũng đã hết từ 2 ngày trước rồi. Cho dù chúng tôi dùng tiết kiệm trong những ngày này, đồ ăn cũng chỉ còn lại 2 cái bánh mì cuối cùng, một gói mì ăn liền và một túi bánh quy. Bữa tối hôm nay là mì gói. 3 người chúng tôi ăn một gói mì. Mặc dù ít nhưng dù sao cũng đỡ đói. Đang ăn, đột nhiên điện thoại của chúng tôi đổ chuông cùng lúc. Mở ra xem là một tin nhắn. Tin nhắn không dài, mắt tôi chỉ tập trung vào 2 chữ cứu hộ. Cứu hộ. Tin nhắn nói, nhà nước sẽ cử đội cứu hộ đến giải cứu những người sống sót. Thời gian cứu hộ sẽ thông báo sau. Trong thời gian cứu hộ, những người sống sót cần sử dụng mọi phương tiện có thể để tạo tín hiệu cầu cứu. Chúng ta được cứu rồi. Trong các nhóm chat của trường đã chìm nghỉm một thời gian dài, cũng có người bắt đầu gửi tin nhắn. Trường còn ai không? Mọi người có nhận được tin nhắn không? Má, tôi tưởng trường không còn ai sống sót. Ngày càng có nhiều người nhắn tin trong nhóm, có người kéo mọi người ở các nhóm khác nhau vào cùng một nhóm chat. Không biết khi nào thì ngắt mạng. Chúng ta nói thẳng vào vấn đề nhé. Trong tin nhắn có nói, đội cứu viện hẹn vào tối sau 3 ngày nữa sẽ đến khu của chúng ta, để đội cứu hộ tìm thấy chúng ta sớm nhất. Mọi người chiếu đèn vào buổi tối, ra tín hiệu cầu cứu EC. Mục tiêu duy nhất của chúng ta là để đội cứu hộ phát hiện. Tối nay lại là tôi canh gác. Trong mơ hồ, tôi nghe thấy một âm thanh nhỏ. Tôi giật mình tỉnh dậy, rón rén nhìn qua mắt mèo. Chỉ thấy trước cửa phòng đối diện, có một nam sinh ngồi trước cửa, lấy một chai chất lỏng đổ vào khe cửa. Tôi lập tức hiểu được ý đồ của người ngoài cửa. Sách Sống cực kỳ nhạy cảm với mùi máu. Cậu ta đang dùng máu dẫn Sách Sống đến tấn công phòng đối diện. Tôi biết trong phòng này có người rồi, còn dám giả vờ không có ai à? Vừa nói xong, liền có tiếng động ở cầu thang. Chỉ cần nghe âm thanh là có thể phán đoán được số lượng Sách Sống lần này chắc chắn không ít. Nữ sinh ở phòng đối diện hét lên, nhưng lại khiến những Sách Sống này càng thêm kích động. Tôi không còn tâm trạng để xem nữa. 10 mấy phút sau, có một tiếng động lớn ngoài cửa, và rồi tiếng hét của nữ sinh đó biến mất. Kendall, rõ ràng là sắp được cứu rồi, sao còn phải hại người nữa? Tôi lại nhìn qua mắt mèo xem, lại thấy có một bộ lông màu vàng treo ở cửa. Đó là chú chó con bị mất tích. Chú chó con đã cứu mạng bọn họ. Đúng là súc sinh. Thời gian nhanh chóng đến đêm thứ 3. Khi ánh đèn đầu tiên bên ngoài cửa sổ sáng lên, chúng tôi cũng mở đèn trong phòng. 3 ngắn, 3 dài, 3 ngắn. Đèn nhấp nháy bên ngoài cửa sổ, tất cả đều theo thứ tự này. Cho đến khi được nhân viên cứu hộ đưa ra khỏi ký túc xá, tôi vẫn cảm thấy có chút không thật. Rất nhanh xe đã vào một căn cứ an toàn. Chúng tôi đã nói hết những gì bọn nam sinh tóc đỏ làm cho nhân viên cứu hộ nghe. Không mất bao lâu, chúng đã bị bắt. Sáng sớm hôm nay, tôi được ăn miếng cơm nóng đầu tiên sau hơn 20 ngày. Nước mắt tôi trào ra. Sau đó, tôi xin họ cho tôi ở lại đội cứu hộ. Họ đã đồng ý. Triệu Kỳ đưa cho tôi một cái móc khóa chó con. Cậu ấy nói hy vọng chó con sẽ luôn ở bên tôi, cùng tôi cứu được thật nhiều người.